Ok, hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn về kênh Viết An Lập Trình. Hôm nay vì hôm trước Blockfoot có update mới nên update cái Control Rework, nên hôm nay mình sẽ làm cái Control Rework nhé. Rồi, thì trước khi vào video các bạn cho mình một like, một đăng ký, subscribe của mình nhá. Đó, vâng, bây giờ mình sẽ làm. Còn nếu các bạn chưa muốn biết về muốn vẽ thì bạn vào phần làm trái Tiger, mình có làm hướng dẫn làm cụ thể đấy. Còn ai chưa biết rồi thì xem video này, còn ai chưa biết thì về video đấy nhé. Rồi, mình đã chuẩn bị sẵn hình ảnh đây, rồi mình cho lên để mình xem vẽ nhé. Đây. Rồi, bây giờ mình sẽ vẽ nhá.
Đó, rồi mình làm xong rồi nha. Đó, mình quay một phần cho các bạn xem này. Bên trên, bên dưới, xung quanh. Đấy. Và nếu các bạn thấy hay cho mình một like, một đăng ký ủng hộ mình nha. Còn bây giờ, hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye.